Xin chào các em đã đến với môn âm nhạc 7 năm học 2021-2022. Đây là Hoàng Quân sẽ đồng hành với các em trong năm học này. Chủ đề 1, mùa khai trường, 3 tiết. Tiết 1, học hát, mái trường mến yêu. Chúng ta sẽ có quy trình học hát như sau: khởi động giọng, giới thiệu bài học, nghe nhạc, phân tích chia nhỏ bài, tập theo từng phân khúc, tập cả bài, ráp với nhạc nền, và cuối cùng chúng ta sẽ củng cố dặn dò hướng dẫn làm bài tập. Phần 1, khởi động với từ hum. Now, mum. Mum, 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 mum. Thank you.
Now, lip roll arpeggio. Now, arpeggio on Goog. Phần giới thiệu tác giả và tác phẩm em tự tham khảo trong sách giáo khoa.
Phần 3. Nghe nhạc. Bài hát được chia làm hai phần phiên khúc và điệp khúc. Phần phiên khúc gồm 4 dòng nhạc đầu tiên, phần điệp khúc là 2 dòng nhạc cuối cùng. Chúng ta sẽ chia nhỏ bài này ra thành từng câu ứng với mỗi dòng để tập luyện. Phần 5 tập luyện, chúng ta sẽ nghe từng câu nhiều lần, sau đó chúng ta nhẩm theo. Câu 1. Ơi hàng cây xanh thắm dưới mái trường mến yêu, có loài chim đang hót vang hòa tựa như nói. Câu 2. Vì hạnh phúc tôi thơ và cho đời thêm sức sống, thầy dìu dắt chúng em với tấm lòng thiết tha. Chúng ta cùng nghe và hát lại với câu 1 và câu 2. Ơi hàng cây xanh thắm dưới mái trường mến yêu, có loài chim đang hót vang hòa tựa như nói. Vì hạnh phúc tôi thơ và cho đời thêm sức sống, thầy dìu dắt chúng em với tấm lòng thiết tha.
Câu 3. Khi bình minh hé sáng phố phường còn ngủ yên, khi giọt sương long lanh vẫn còn đong trên lá. Câu 4. Thầy bước đến trường em mang một tình yêu ước mơ, cho từng ánh mắt trẻ thơ, cho từng khúc nhạc siêu êm. Nối câu 3, câu 4 lại. Khi bình minh hé sáng phố phường còn ngủ yên, khi giọt sương long lanh vẫn còn đong trên lá. Thầy bước đến trường em mang một tình yêu ước mơ, cho từng ánh mắt trẻ thơ, cho từng khúc nhạc siêu êm. Chúng ta cùng nghe lại phần phiên khúc. Ơi hàng cây xanh thắm dưới mái trường mến yêu, có loài chim đang hót vang hòa tựa như nói, vì hạnh phúc tuổi thơ và cho đời thêm sức sống. Thầy dìu dắt chúng em với tấm lòng thiết tha, khi bình minh hé sáng phố phường còn ngủ yên, khi giọt sương long lanh vẫn còn đong trên lá. Thầy bước đến trường em trẻ thơ, cho từng khúc nhạc siêu êm. Câu 5, phần điệp khúc. Như thời gian em đem theo tháng năm, như dòng sông cận đều theo cơn gió. Câu 6. Chúng ta cùng tập lại phần điệp khúc. Như thời gian em đem theo tháng năm, như dòng sông cận đều theo cơn gió, mang tình yêu của thầy đến với chúng em, để sừng xây quê hương tương lai sáng ngời. Bây giờ chúng ta cùng nghe lại và hát nhẩm theo cả bài. Chim đang hót vang hòa tựa như nói, vì hạnh phúc tuổi thơ và cho đời thêm sức sống. Thầy dìu dắt chúng em với tấm lòng thiết tha, khi bình minh hé sáng phố phường còn ngủ yên, khi giọt sương long lanh vẫn còn đong trên lá. Thầy bước đến trường em mang một tình yêu ước mơ, cho từng ánh mắt trẻ thơ, nhạc siêu êm. Như thời gian em đem theo tháng năm, như dòng sông cận đều theo cơn gió, mang tình yêu của thầy đến với chúng em, để sừng xây quê hương tương lai sáng ngời. Chim đang hót vang hòa tựa như nói, vì hạnh phúc tuổi thơ và cho đời thêm sức sống. Thầy dìu dắt chúng em với tấm lòng thiết tha, khi bình minh hé sáng phố phường còn ngủ yên, khi giọt sương long lanh vẫn còn đong trên lá. Thầy bước đến trường em mang một tình yêu ước mơ, cho từng ánh mắt trẻ thơ, cho từng khúc
Bây giờ chúng ta cùng hát với nhạc nền. Ta vừa học xong bài hát Mới Trường Mến Yêu. Thầy dặn dò các em chúng ta về hát lại nhiều lần bài này. Tốt nhất thì chúng ta nên học thuộc bài hát cũng như là bài tập về nhà. Xin cảm ơn các em.